nhạc sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên ương sánh đôi, lên giao mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy đàn. Dùng tiếng cười yêu quá vui, dù thơm nồng nắng ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trời. Anh chẳng nói để hoa cao
Thank you.
xem kìa, đôi chim trên cành âu yếm nhau ngồi như khác thường. Anh như con bướm bên hoa đã tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thân xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tin đây? Xin em yên lòng, anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cao trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Ô em xem kìa, đôi chim trên cành âu yếm nhau ngôn ngữ khác thường. Anh như con bướm bên hoa đã tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thân xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em cha mẹ mang lễ qua cầu cầu chờ. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Từ ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tin đây? Xin em yên lòng, anh như cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cầu chờ. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Các quý khách của hai họ và kính thưa toàn thể các cháu thanh niên là bạn bè của cháu Sơn và cháu Ngân. Thì hôm nay tôi xin được tự giới thiệu, tôi là Lương Tất Thắng, em họ của ông Lương Văn Sinh, là thân sinh ra cháu Sơn. Thì hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt, ngày hôm nay là ngày 29 tháng 3 năm 2002, tức là ngày mùng 8 tháng 3 năm Nhâm Thìn âm lịch. Thì được sự đồng ý của gia đình, ông bà thân sinh ra cháu Ngân là ông Nguyễn Văn Hiếu và bà Tạ Thị Tuyết. Nay chúng tôi xin có gọi là cây trầu, lá trầu và cây quả cau để cùng lễ vật đến mang sang gia đình chúng ta để làm cái nghi thức là lễ ăn hỏi cho cháu Sơn và cháu Ngân. Sau đây thì như vậy là tôi xin được phép giới thiệu các cụ bên họ nhà trai. Hôm nay là có tôi xin giới thiệu, đây là ông trẻ của cháu Sơn, bà trẻ là bà dì của anh của ông. Mời bà đứng ra ạ. Bà của cháu Sơn, tức là dì của anh, các chú, các cô, dì và các bạn bè của cháu Sơn hôm nay cũng có mặt. Thì gia đình nhà trai chúng tôi xin giới thiệu về thành phần của cái đoàn nhà trai sang đây hôm nay như vậy. Và sau đây thì như vậy là thưa các bà cùng toàn thể cô chú nội ngoại, hôm nay tôi là bác ruột trên bố cháu Ngân, thì tôi thay mặt cho bên họ nhà gái. Trong quá trình hai cháu tìm hiểu lâu dài thì là hai đã có cơi dầu, đã trình báo bên nội bên ngoại để xin cháu Sơn được làm cháu rể trong hai họ. Và con cháu dâu thì là cháu Ngân thì là về bên họ là chú rể. Đấy. Thì tôi xin trong quá trình giới thiệu là bên nội thì ông và bà đã phát biểu rồi, bên ngoại thì là bên cô dâu thì ông bà nội bố cháu Ngân là bên nhà cô dâu, còn cụ ngoại thì là còn hai cụ, các cô các chú bác chỉ được hết ạ.
đến tham dự và ăn tiệc để chúc năm mới của cháu. Xin cảm ơn. Hôm nay là bốn năm rồi, là bốn năm năm. Đại diện cho họ nhà cái thì công việc thì của hai cháu đã làm lễ xong, thì trước tiên là tôi hơi cảm ơn các cụ ông các bà cô chú bác. Hôm nay là ngày lễ chính thức, các cháu là đã là xong, thì mời các cụ là khỏe mạnh trong ngày cưới ạ.
gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn bước sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có môi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây hậu kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến canh hoa vườn em ngắm hương sẽ không còn. Mãi niềm tin bên nhau, dẫu tắt biển đông cũng cạn hòa chung.
chung câu ca, xây đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Thank you.
ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng xây tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc đôi yêu thương. Trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng xây tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Như đã hẹn bao giờ vậy thế chẳng
tình yêu như tiếng sét phong vang xuống nào ai có ngờ. Phút chốc vui kề vai, phút chốc tay cầm tay, tình yêu như thế cứ đến như đã hẹn bao giờ. Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng thì ra anh đợi. Tình yêu như ánh nắng chiếu ấm áp tim ta tình cờ. Tình yêu như gió xoay bóng cuốn lung lung ai có ngờ. Phút chốc chung lời ca, phút chốc chung vần thơ. Tình yêu như thế cứ đến như đã hẹn bao giờ. Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng thì ra anh đợi? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng tình yêu? Phải thế chăng thì ra anh đợi?
trời rộng tràn đầy ý thơ, cho nhau môi hôn ngất ngây, nghe lòng mình tràn đầy ước mơ. Muôn đời ha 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 ha.
Đón lấy các cháu về bên họ. Được sự đồng ý của ông bà Nguyễn Văn Hiếu và bà Tạ Thị Tuyết, thân sinh cho cháu Ngân. Gia đình nhà trai chúng tôi rất là vui mừng và hạnh phúc được đến xin dâu của cháu Ngân, mẹ làm vợ cháu Sơn và làm dâu của họ Lương. Chúng tôi rất là hạnh phúc và được họ nhà gái hôm nay cũng rất là vui mừng và đón tiếp nồng ấm. Để sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu đại diện của họ nhà trai hôm nay, gồm có, tôi xin giới thiệu đây là ông trẻ của cháu Sơn. Tiếp theo thì như vậy là tôi xin giới thiệu là bà của cháu Sơn. Cùng toàn thể đông đảo là họ hàng, anh em, cô dì chú bác, thì sau đây xin các cụ, các ông, các bà là cho phép các cháu làm các cái thủ tục. Kính thưa các cụ, kính thưa hai họ nhà trai và nhà gái, tôi đại diện cho họ nhà gái hôm nay thì coi như là hôm 18 rồi đã thống nhất hai họ. Các cụ, ông, các bà, các cô, chú bác, toàn thể anh em, bạn bè, nam nữ thì chuẩn bị đến giờ chú rể vào xin phép thắp hương để trao hoa cho cô dâu và xin phép hết. Ngước lên hỏi sao trên trời, sao lung linh sáng tươi, hình bóng em trong tim anh đó. Đã trao nhau tình yêu, nguyện mãi yêu mỗi em trong đời. Xa xăm trong giấc mơ, người dấu yêu có mơ về anh. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm và tiếng cười sẽ tha ta từng ngày. Mai đây khi nắng lên, ta nắm tay bước trên đường dài, đưa nhau qua khó khăn, đời sẽ như đôi ta mơ ước. Nhân gian luôn đổi thay, tình chúng ta biết bao diệu kỳ. Bay đi trong ánh dương, dìu dắt nhau đến nơi hằng mơ. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm và tiếng cười sẽ theo ta từng. Anh ngước lên hỏi sao trên trời, sao lung linh sáng tươi, hình bóng em trong tim anh đó. Đã trao nhau tình yêu, nguyện mãi yêu mỗi em trong đời. Xa xăm trong giấc mơ, người dấu yêu có mơ về anh. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Ngày sẽ trôi qua em đêm và tiếng cười sẽ theo ta từng ngày. Mai đây khi nắng lên, ta nắm tay bước trên đường dài, đưa nhau qua khó khăn, đời sẽ như đôi ta mơ ước. Nhân gian
gian luôn đổi thay, tên chúng ta biết bao dễ kể. Bay đi trong ánh dương, dìu dắt nhau đến nơi hàng mơ. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm, và tiếng cười sẽ theo ta từng lại trôi máu, chỉ còn lại chúng ta yêu dịu nhau vượt qua dòng tố. Yêu là sẽ bên nhau trọn đời, chẳng bao giờ lìa xa nhau, dù cho bao đổi thay. Cho ngày sẽ trôi qua em đêm, và tiếng cười sẽ theo ta tiếng cười sẽ theo ta. Sau đây thì như vậy là tôi xin mời vị đại diện của họ nhà gái sẽ lên phát biểu ý kiến. Kính thưa các cụ, các bà, hai họ, nhà trai và nhà gái, đến hôm nay là ngày tổ chức cho hai cháu là ngày lễ thành hôn. Tôi chả biết nói gì hơn, hôm nay tất cả hai họ đã đưa cháu dâu về bên họ nhà trai, thì tôi chỉ có vài điều là làm sao hai họ nhà trai và nhà gái, các cháu vẫn còn ít tuổi, thì là hai họ cùng dạy ban bảo cho các cháu làm ăn thành đạt. Sau này là bên họ nhà trai và họ nhà gái, thì bên họ nhà gái là nhất cháu Sơn là rể Hiền, cháu Ngân là dâu Thảo. Xin hết ạ. Vâng, xin chúc các cụ uống nước, các ông các bà ăn cau và uống nước. Tiếp tục chương trình là chú Thắng lên làm chương trình. Thưa các cụ, các ông các bà, cùng toàn thể các bác, các cô, các chú, các anh chị em của bạn bè của hai cháu, họ nhà trai chúng tôi hôm nay rất là xúc động và vui mừng được đón cháu Ngân về làm dâu của họ Lương. Xin thay mặt cho gia đình họ nhà trai, xin cũng là hứa với gia đình họ các cô, các ông, các bà, các cô dì, chú bác của họ nhà gái, cũng là chúng tôi sẽ là tiếp tục sẽ giáo dục và giúp đỡ, cũng như là yêu thương cháu Ngân là con dâu, nhưng mà cũng như là con đẻ của gia đình. Thì cũng mong một lần nữa các cụ, các ông, các bà
cái nọ nhà gái cũng rất là yêu thương cháu Sơn, và hai họ chúng ta sẽ là giúp đỡ cho các cháu để nó xây dựng gia đình trăm năm hạnh phúc và bền lâu. Thì là hai họ chúng ta cũng được gọi là ban giao, là được mãi mãi bền vững và hạnh phúc. Xin cảm ơn các quý vị đại biểu. Vậy là xin phép các cụ, các bà, các bác là cho hai cháu nên làm những gia tiên. Và lời tình đầu anh đã chọn trao em rồi, và anh mong sao tình yêu đôi ta tình đó sẽ chẳng xóa nhòa, và cuộc tình mình tuyệt vời mãi như hôm nào với em. Lời nói đầu tiên ngọt ngào, lời nói chân tình đây con tim anh sẽ trao người anh yêu. Cho nhau cuộc tình nồng nàn, giữ cho nhau yêu thương ban đầu, và chiếc hôn đam mê đến như một giấc mơ tuyệt vời. Giữ cho nhau một lời nguyện cầu, giữ chiếc hôn nồng ấm trên môi, dù tháng năm trôi mau vẫn trao người dấu yêu. Xa nhau mãi, thân yêu nhau hoài, tình không lừa phai. Come on.
thì chú bác và các bạn thanh niên là bạn bè của hai cháu. Hôm nay là ngày hạnh phúc của cháu Sơn và cháu Ngân. Hai gia đình chúng ta cũng đã giao lưu và cũng cho thấy là tất cả hai gia đình cũng đều rất là vui vẻ và hạnh phúc. Mừng cho các cháu. Và thì cuộc vui nào nó cũng có giới hạn. Thì đến đây chúng tôi xin chính thức khép lại. Và sau đây thì như vậy là các bạn thanh niên thì có thể là chúng ta tiếp tục vui vẻ hát hò thì để cho cái cuộc vui là có thể nó cũng có thể tiếp tục. Thế còn các quý vị đại biểu thì như vậy là khách quý thì chúng ta cũng có thể là kính thưa các cụ, kính thưa các ông bà cùng cô chú bác bạn bè nam giới của hai cháu, thì hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai cháu cũng tạm đến đây là ổn. Thì họ nhà gái của tôi cũng có lời chúc hai họ với lại cháu Ngân thì làm ăn mong muốn hai họ chúng ta là mong muốn hai cháu làm ăn thành đạt. Xin hết ạ. Người yêu hỡi trăm năm mình chỉ có chung đôi kiếp này thôi, thì ta hãy cùng nhau